Xin chào tất cả anh em đã đến với kênh Zippo Hải Nguyễn. Hôm nay là thứ năm 13 tháng 4. Xin chúc cho anh em và gia đình có một ngày vui vẻ. Hôm nay em soạn một ít hàng new chủ đề sưu tầm cho anh em, có thể là trưng bày hay là mồi thuốc. Cách thức giao dịch của bên em vẫn là: một, chuyển khoản đủ free ship; 2, code cọc giùm em 100k giá trị dưới 1 triệu, cọc 200k giá trị trên 1 triệu giùm em, và phí code anh em tự chịu. Anh em ở Sài Gòn cũng có thể tới trực tiếp tại Bình Tân. Địa chỉ của em có trên Google, anh em chỉ cần gõ Zippo Hải Nguyễn là có địa chỉ và định vị tới nhà em. Và bên em chỉ nhận cọc mới đi hàng nha anh em. Rồi em xin giới thiệu tới anh em luôn. Giờ đầu tiên lớn gì vậy ta? Lấy này đi, này cũng hay. Rồi đầu tiên em lên cho anh em một set. Đây. Em này xuất thị trường Nhật Bản và nó một set này nó có kèm bao da. Sẽ theo set luôn ha. Em này là mã bạc sản xuất 2004 không tử, được in sơn hấp nhiệt chủ đề gì em chưa tìm hiểu. Con này còn nguyên siêu, ha. Anh em có thể để trưng bày hay là về thì mồi thuốc. Con này có limited 5002. Để trưng bày cũng đẹp. Này. Đó. Set của nó là như vậy. Và set này em giao lưu với anh em là 950k. Khá là đẹp, để trưng bày cũng đẹp. Rồi một cái tiếp cái gì đây? Đây một em nếu mà em ghi giá lên đây cho anh em để nhớ. $950. Anh em thích thì chụp bằng hình gửi qua Zalo giùm em nha. Mã số 1 950k nguyên set ha. Rồi em lên con số 2 là một con new bút nhựa, bút zin hãng HB, khắc ăn mòn chủ đề US Navy, hải quân của Hoa Kỳ ha. Sản xuất năm 2000. Cái này nó dính keo quá nè, dính keo chứ không phải xước đâu ha, này chùi nó ra nè. Và con này còn full tem. Nhưng cái này là cái keo á, cái đường sợi này là cái keo nha anh em, chùi là nó ra nè ha. Đó, ngã hoài vô quay. Còn nguyên tem giấy ha anh em. Nè, xé ra là rách nha. Những cái đường này nè là keo á. Rồi để em chùi cho anh em luôn, để cho anh em nhìn rõ thì nó giá trị. Dòng quân đội thì nó chắc chắn là giá nó cao rồi. Nên để em thấy cho nó rõ ràng một xíu. Nhiều khi anh em nghĩ nó để em làm vậy nó hơi mập mờ ha. Tính em là thẳng à.
Lâu lâu vậy không nó cũng có thể là xước đó nha anh em, thì cái khăn đó. Quên không ra cầu lao trước mất thời gian nữa. Rồi ok ha anh em ha. Những cái keo này anh em lấy nước rửa móng tay á, nó ra dễ ra lắm. Nước rửa móng tay nhét cái tem ra nha anh em chùi vô cái tem là nó bị bay màu cái tem á, bị bay màu cái tem á. Muốn tại vì nhiều anh em kỹ á, người ta họ sẽ giữ lại cái tem, nhiều khi người ta trưng bày người ta chỉ giữ lại tem để gì nó còn nguyên tem mà. Cắt ăn mòn chủ đề Navi full nắp ha anh em, sản xuất năm 2000 và tình trạng của nó là new nha, còn nguyên tem. Rồi con này em giao lưu với anh em là 1.350.000, ra mã chủ đề quân đội ha. Chủ đề quân đội tàu chiến thì giá nó cao hơn nó kia, chắc chắn là nó phải cao hơn. Rồi sẵn rồi em lên một con này luôn. Con này chỉ là đời số thôi, 219, nó cũng thuộc Navy luôn, tàu chiến. Huy hiệu tàu chiến USS Perry DDG-52, và những cái chi tiết cái cờ này là được khắc laser. Tình trạng new luôn nha anh em, sản xuất 2019. Con này còn tem, nhưng mà tem này thì xé không sao, tem này tháo ra thì nó không có rách. Ruột trùng năm ha anh em ha, lệnh tháng. Những con này thì anh em có thể trưng bày, nhìn nó khá đẹp. Dòng đại số thì ăn mòn, khắc ăn mòn nó ít lắm. Con này nó kết hợp hai công nghệ luôn. Rồi, tình trạng new. Bút của nó là bút zin theo con zip luôn nha anh em. Đây nhìn cái tem là uy tín này ha. Rồi. Con này em giao lưu 1 triệu. Mã số 3 1 triệu. Full luôn ha anh em, đầy đủ. Tem 7 màu. Rồi tới cái gì giờ ta? Đây cũng là một Zippo, hộp cũng là khá hay. Con này như là con này lắc keo bạc khắc ăn mòn, sản xuất năm 95. Cái này nó giống như là cái máy đánh bạc hay gì á. Cái 3 số 7 này giống như chạy này, máy gặt á. Sankyo, sản xuất năm 93, ủa năm 95. Ruột trùng 5,
ruột trùng 5 tháng, ruột trùng 5 tháng ha anh em. Tình trạng niêu. Rồi con này giao lưu 1001. Hay sắm rớt. Em đưa lên về anh em chụp gửi qua Zalo giùm em nha. 1001. Rồi tiếp cái gì nữa đây? Đây. Con này rẻ tiền. Một em xì liêm. Một em xì liêm mạ bạc. Khắc ăn mòn mạ bạc luôn ha, đính hộp luôn ha. Sản xuất 2011. Tình trạng là cũng chưa qua sử dụng. Bạc này nó lên nước ha. Ruột trùng 5. Con này chỉ có đá. Em lấy đá em test. Khá đẹp. Anh em nào có người yêu biết hút thuốc, tặng cái này là y bài luôn, chủ đề tình yêu luôn, tin nhắn trái tim. Rồi em này giá 450k cho mẹ em sức nhật, slim sức nhật 450. Rồi sẵn slim đó thì mình lên luôn con slim này nữa đi. Em còn có một con này luôn, về lúc chiếc về 2 cây á, slim brand. Full đúc, sản xuất 2022. Tình trạng niêu luôn ha. Đây. 22 ruột trùng 5. Bây giờ nhập về là không còn hàng luôn, đứt mẫu luôn. Ẩm về được 2 cây, 2 cây là 20 cái á. Còn đúng một cái lục lục đâu trong một đống zip new quá, còn đúng một cái này. Ba 80. Rồi đây là một con La Mã đi. Này. Nó chỉ về gơ à. Con này cũng nguyên siêu luôn anh em. Sản xuất năm 98. Còn nguyên siêu ha. Anh em cũng không xé nè. Về anh em thích thì tự xé. Mạ bạc.
báo gì chứ nó tiền không. Một con Rep 32 lề ngoài bơm 32 nha, tình trạng nêu full book luôn nha anh em. Nó hơi xước một đốt xíu. Con này đi ruột 98 trùng chuẩn nha. Dòng Rep 32 này hai dòng, một dòng Origin thì nó ruột nó 88 nha nè. Con này tình trạng nó là niêu ha. Anh em lưu ý dòng này thì nó không có bao giờ có âm đâu nha. Thứ nhất, bản lề ngoài này nó đắp thêm hai cái miếng lên để nó làm tái bản thôi ha. Còn phần trên này và phần dưới này là đắp hai miếng để làm cái phơm bằng. Ở bên trong nó đổ keo, cái keo này như là cái keo đổ bùn đốt nên chắc chắn không bao giờ có âm đâu. Cái này mình xài để mà gọi là cái phong cách hoặc là để trưng bày thôi, chứ còn tính đồ âm thanh thì không có vô được, bởi vì chắc chắn nó không có âm. Và con này full book và có bút đi kèm của nó nha. Cái bút này giờ kiếm cũng hơi khó ha, có nhưng mà là nó cũng có giá lắm á. Rồi con này em giao lưu với anh em 2 triệu new nha anh em, new bút. Rồi tiếp tục một em 81. Em này nó có hơi lỗi rơm xíu nè, và nó có hơi xước. Em này được khắc ăn bòn đổ sơn chủ đề Zippo. Cái chủ đề Zippo trên những con zip dòng xưa này á, dòng 8 biết trở về trước á, thì nó rất là ít gặp. Thường nó là chủ đề quảng cáo thì là nhiều, hoặc là nó trơn, hoặc là những chủ đề tàu chiến quân đội đâu á, thì những cái đó thì nó cao nhiều lắm, mình cũng không nói. Cái dòng này thì rất là ít gặp nha anh em. Khắc ăn mòn đổ sơn zin hãng chủ đề Zippo ha. Cái này trong tình trạng là chưa qua sử dụng. Có lỗi bảo quản hơi xước xét ha. Bụi bặm đâu còn nè, buồn đốt thì cũng có hơi cạ, ốc đá là còn xanh. Ruột hai mặt chữ chuẩn đời ha. Em này thì anh em lấy bút á thì 3 triệu, còn không lấy bút á là 2,5 triệu. Nếu anh em không lấy bút này á thì 2,5 triệu. Da. Không bút thì 2,5 triệu, là zip không là 2,5 triệu, còn lấy bút thì
là 3 triệu nha anh em. 81 có bút 3 triệu, không bút 2,5 triệu. Rồi một em Frank 98, còn một set nữa. Tại sao em để set này em chưng biết không? Vì cái số limited và cái clip trước á, cái số limited trước á là em bán rồi. Đây Frank 98 năm mà đội Pháp vô địch nào. Sản xuất năm 98 luôn, mạ bạc chắc ăn mòn và kèm emblem. Số limited khá đẹp, 0368 tài lộc phát ha. Đây còn siêu luôn nha. Và nó đi kèm set này là một vỉ đá cộng một cái cúp mạ vàng 2 nặng á, khá là đẹp. Cúp có đóng mọc luôn nè. Rồi nguyên set này lúc trước em bán cái set kia là như là số limited là 0355 hay gì, còn số limited này khác nha anh em, 0368 ha. Tài lộc phát, số limited đẹp nha. Đây nguyên set về để trưng bày thì hết thuốc. Em chừa lại một set em trưng. Số limited cũng ngang ngang với cái số này. Và cái set nguyên một set này thì 2 triệu cho một số limited đẹp. Đây full set của nó ha. Đầy đủ. Rồi xong anh em, mẫu này 2 triệu nha anh em. Set World Cup này 2 triệu. Con này, ủa nãy con này báo giá chưa? Con này chưa báo giá à? Con này báo giá nữa. Con này 1 triệu. Con này full book còn siêu luôn nha anh em. 1 triệu. Rồi em xin kết thúc video tại đây. Xin chân thành cảm ơn tất cả anh em rất là nhiều đã xem hết video của em. Những anh em mới xem kênh chưa đăng ký cho em xin một lượt đăng ký. Anh em thích kênh thì đăng ký và cho em một